Hello everyone. Today we will meet together and learn the last chapter, chapter 4, register. I told you we will learn about register when we learn chapter 3, right? Today we will learn about chapter 4, register. We mentioned about register when we learn principle of translation. Yeah, but today we will learn more about register. Yes. Sometimes we have idea and we want to express it by writing or speaking, but sometimes we cannot. When many times many students, when I ask them, okay, what's your name? Yes, they can answer me, but when I ask them, how did you feel about the weather today? Okay, they cannot express. It's really simple, but they cannot express it. They have no vocabulary, they have no expression to use structured grammar, and then they cannot answer. Oh, so in English, it's really necessary for you to learn about expression. Today we will learn about register. That's a principle of translation we learn in chapter 2, but it's also a way for you to learn about expression. Nhìn vào hình các bạn cũng có thể thấy được rằng khi chúng ta suy nghĩ về một ý tưởng thì chúng ta có ý tưởng rồi, chúng ta rất dễ viết hoặc nói về cái ý tưởng đó. Nhưng trong quá trình các bạn học ngoại ngữ, các anh chị học ngoại ngữ thì đa số sẽ mắc phải một cái trường hợp như thế này, là các anh chị sẽ không tìm ra được các cách diễn đạt. Các anh chị có tư vấn nhưng không thể biết được cách diễn đạt và mong muốn theo cái ý tưởng của mình. Điều này khiến anh chị không thể nào giao tiếp được, cũng như là không thể nào viết hoặc nói được. Hôm nay chúng ta học về register. Register là một trong 6 quy tắc dịch chúng ta đã học ở chương 2. Hôm nay chúng ta sẽ học rõ hơn về quy tắc dịch này. Tuy nhiên, bài này tôi cũng mong anh chị nắm vững luôn cái cách chúng ta sử dụng nhiều cấu trúc, nhiều cách diễn đạt cho một ý tưởng. Nó không chỉ tốt cho việc dịch cho chúng ta mà nó còn tốt cho việc nghe, nói và diễn đạt bằng tiếng Anh. Vậy bài hôm nay các anh chị hãy cùng xem có bao nhiêu cách diễn đạt cho một ý tưởng nhé. Different word or expression. Chúng ta có nhiều cách và nhiều từ để diễn đạt một ý tưởng. For example, in Vietnamese we have the word ăn, but we have a lot of ways to say it, right? Trong tiếng Việt chúng ta có động từ ăn, nhưng mà trong tiếng Việt chúng ta cũng có rất nhiều cách để diễn đạt động từ ăn này. Ví dụ như sơi, dùng, đớp và nhiều từ khác nữa. In English, we have be quiet. We have a lot of ways to express this word. Keep silent, shut up, you shouldn't make noise, right? A lot. Hoặc trong tiếng Anh chúng ta cũng có cùng từ be quiet, và chúng ta có rất là nhiều cách diễn đạt. Keep silent, shut up hay shouldn't make noise. Vâng, trong bất cứ ngôn ngữ nào thì mỗi từ hay mỗi cách diễn đạt đều có nhiều cách diễn đạt tương đương. Điều này nếu chúng ta nắm rõ được cái bản chất của ngôn ngữ như thế này thì việc chúng ta diễn đạt bằng tiếng Anh hay diễn đạt một ngôn ngữ rất là dễ dàng. For example, we have the phrase sit down. We have a lot of ways to express this. Take a seat. Do sit down. Be seated. Can you find a chair? Someone is still standing. Could you mind sitting down? Yes, we have a lot of ways. Different modes. Yeah, sometimes we make mistakes and we want to say sorry. How many ways to say this? A lot. Many ways. Sorry, I would like to apologize to you. I would like to apologize for a lot of ways. Khi diễn đạt một ý tưởng chúng ta cũng có rất là nhiều cách và nhiều cái mức độ để diễn đạt. Ví dụ khi chúng ta mắc lỗi thì chúng ta phải nói lời xin lỗi, thì chúng ta cũng có thực sự rất nhiều cách để chúng ta diễn đạt. Cũng có thể nói xin lỗi, cũng có thể nói là tôi muốn xin lỗi bạn về điều gì đó. Chúng ta có rất nhiều cách để diễn đạt. Different ways of expressing language styles.
Về cái cách này, về phần này thì tôi muốn các bạn để ý nhiều hơn và tập trung về phần này. Chúng ta có rất nhiều cách để diễn đạt các phong cách ngôn ngữ. Ví dụ chúng ta có ví dụ là not to hear, không được ăn ở đây. Đây là một cụm từ hay là một câu cảnh báo. Nhưng khi chúng ta viết ra các cái cách nói khác nhau thì chúng ta sẽ có những cách diễn đạt khác nhau. Officially, this is the level of familiarity. Ở mức độ trang trọng nhất có thể thì thường được dùng cho các văn bản về pháp luật, về luật pháp hay các văn bản về chính phủ thì mới được dùng officially. Vậy cụm từ không được ăn ở đây sẽ diễn đạt ở mức độ trang trọng nhất như thế này bằng cách nào? The consumption of many nutrients was over-equipped is categorically prohibited. Yes, that's it, obviously. Cụm từ cấm ăn ở đây được diễn tả một cách trang trọng, đầy đủ và chính xác nhất theo văn bản pháp luật. Mức độ tiếp theo, official. The consumption of nutrients is prohibited. The next level, that's informal. You are required not to consume food in this establishment. Mức độ này là mức độ trang trọng. Và tất nhiên là các bạn để ý là như chúng ta học ở chương 2 thì chúng ta chỉ để ý tới được formal và informal. Bây giờ chúng ta sẽ tới nhiều phần hơn. Neutral. Eating is not allowed here. Informal. Please don't eat here. Colloquial. You cannot fit your face here. Slang. Left the doors. And the last one, taboo. Taboo thì như các bạn đã biết nó thuộc về mức độ lịch sử thấp nhất rồi, xuống mức lịch sử thấp nhất trong cái thang level of familiarity, trong cái thang mức độ lịch sử thì các bạn để ý ra đây chỉ là ví dụ thôi và chúng ta sẽ hạn chế sử dụng cái taboo này. Taboo thường thường là từ cấm. Vậy thì khi học ở chương 2 chúng ta học về văn phong thì chỉ có hai trường hợp là formal và informal. Vậy bây giờ chúng ta học rõ hơn ở trong chương 4 này thì các anh chị có thể thấy chúng ta có rất là nhiều mức độ lịch sử khác nhau. Đó là về trang trọng dành riêng cho luật, các cái văn bản pháp luật, official. Và giữa formal và informal chúng ta có neutral, là nó không có trang trọng nhưng nó cũng chưa đến mức informal, thân thiện, thân thiết. Và chúng ta có những mức lịch sử thấp hơn nữa. Vậy thì khi diễn đạt các bạn có thể tùy vào tình huống, tùy vào nơi mà ngôn ngữ đang được sử dụng để áp dụng cho phù hợp. Now practice. Convey the following message in different words and identify possible context. The first one, that's in no smoking. You have 3 minutes to do this. Yeah, that's good. We have please don't smoke here. Ladies and gentlemen, smoking is not allowed here, right? Yes. Yeah, another word. That's good. Can you go out? Yes. Please stop smoking a lot, right? Good job. The next message, that's it, I'm sorry. How can you convey this in English? I want to apologize for. I'm really sorry. Sorry. Good. Very good. We have many coins, many messages, many ways to express this. But I want you to practice and try to write a lot until you cannot write anymore in your notebook. Okay? That's good. Now, please tell me, we have 14 ways, 14 expressions for the message. Thank you. Tiếp theo, sau khi các bạn tập diễn đạt nhiều nhất có thể cái thông điệp là no smoking và I'm sorry, thì bây giờ chúng ta có phần luyện tập tiếp theo là các bạn thấy chúng ta đã có 14 cách diễn đạt khác nhau dành cho cụm từ thank you. Bây giờ các bạn hãy phân tích cho tôi biết được từ 1 tới 14 này cách diễn đạt số mấy đã thuộc về ngôn ngữ viết
Vâng, ngôn ngữ từ các diễn đạt số mấy là thuộc về ngôn ngữ nói. The first one, we should like to acknowledge our thanks to for. Yeah, that's a written language. Vâng, đó chính là ngôn ngữ viết. It's most kind of you. Chính xác, đó là ngôn ngữ nói. This is spoken language. How kind. Spoken language. I can never repay you. This is spoken language. Thanks a lot. Spoken language. Please convey our thanks to. This is written language. We thank you for your consideration. That's the written language. Many thanks. Spoken language. I'm extremely grateful. Written language. And in conclusion, words to say. That's the written language. I should like you to know how gratitude I am for. Written language. What a lovely surprise. Spoken language. Finally, I should like to express my gratitude to. That's a written language. A billion thanks. Spoken language. Vâng, như vậy thì chúng ta đã tìm ra được đâu là spoken language và đâu là written language. Các bạn sẽ thấy rằng và thường đặt câu hỏi ngay tức khắc. Vậy thì đôi khi chúng ta vẫn có thể nói rằng we should like to acknowledge our thanks to. Vậy tại sao lại nói đó là ngôn ngữ viết mà không thể nói là ngôn ngữ nói? Các bạn để cả anh chị ở đây là ngôn ngữ viết chứ không phải là ngôn ngữ dành để viết không? Chúng ta có thể nói ngôn ngữ viết hoặc chúng ta có thể viết ngôn ngữ nói. Nhưng mà những ngôn ngữ mang cấp độ lịch sử cao, những cái trang trọng thì chúng ta quy định nó là ngôn ngữ viết. Còn những các diễn đạt thông thường, thân thiết, mức độ lịch sử vừa phải thì chúng ta quy định nó là mức độ vừa phải thôi, thì chúng ta quy định nó là ngôn ngữ nói, spoken language. Ngoài ra thì các anh chị để ý rằng đối với register văn phong thì chúng ta phải diễn đạt đúng các tình huống ngữ cảnh đúng. Vậy thì việc đầu tiên mà xác định được register văn phong đúng thì các bạn phải xác định được context, và các bạn hãy nhớ đến chương 3. The last one, I do not agree. Chúng ta có thông điệp là I do not agree, tôi không đồng ý. Vậy thì có 12 cách diễn đạt cho cái thông điệp này. Bây giờ các bạn hãy phân biệt đâu là spoken language và đâu là written language. Yes. Number one, far be it from to me to criticize, but that's in written language. To stress a proposal in all concessions, I could never agree. Written language. Have it your own way. Spoken language. I think it could be unwise. Written language. With all due respect. Written language. You may have a point, but written language. You are wrong. Spoken language. The argument is the written language. There are, however, certain points with which I take issue. That's the written language. This is simple, not so. Spoken language. I beg to differ. Spoken language. I don't agree. Yeah, that's the spoken language. So remember, you have to distinguish spoken language, written language, and you cannot use spoken language in the formal situation, and you shouldn't use written language in the informal situation. Okay? Good job. So before you choose the suitable register, try to identify the context. So hopefully you will remember how well you learned today. I'm so happy because you do the good job. Next chapter we will learn about word order and reference in chapter 5. Goodbye and see you again.